Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn đã bao giờ thử cách làm bánh như thế này chưa? Đổ bột trực tiếp vào nước đang sôi, bạn sẽ có ngay một món bánh ngon lành trong chốc lát. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm thử món ăn đơn giản này với mình nha. Rất dễ thực hiện, ai ít nấu ăn cũng làm được dễ dàng. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm bánh này mình sử dụng hai nguyên liệu đơn giản là bột nếp và bột mì. Cho 360g bột nếp và 40g bột mì vào thố. Và mình trộn đều hai loại bột này lên. Dùng một cái chảo sâu lòng cho dễ trộn nè các bạn. Cho vào chảo 300ml nước. Đun cho nước sôi lên. Sau đó mình cho trực tiếp bột vào nước sôi và mình khuấy đều lên. Đồng thời mình tắt bếp luôn ha các bạn. Lấy chảo xuống và mình tiếp tục trộn cho bột ngấm đều nước. Lúc đầu này nước còn rất là nóng nên mình dùng phới để trộn tránh bị bỏng nha. Khi các bạn nhào bột, đặc biệt là bột nếp, bột năng hay là bột gạo, dễ bị chảy nước đó, dễ bị gãy bột không dai nè. Cứ dùng cách nhào bột trực tiếp bằng nước sôi như vậy, bảo đảm là sẽ không bị các tình trạng như vậy đâu. Khi thấy bột đã hòa quyện vừa phải như thế này thì bột cũng đỡ nóng rồi. Mình đeo bao tay vào và nhào bột lại cho bột dẻo ha. Nhồi bột thành khối rồi nè các bạn. Mình cho ra bàn để nhào bột luôn cho dễ nè. Nhào cho đến khi khối bột mịn và không dính tay nữa là được ha. Cho thêm vào khối bột 20ml dầu ăn nè. Và thêm một muỗng cà phê bột nếp để bột hút dầu dễ nhào vô khối bột hơn đó các bạn. Tùy loại bột mới hay cũ mà độ hút nước khác nhau nên các bạn có thể cho thêm một chút nước vào ở giai đoạn này và mình nhào thêm nếu thấy bột quá khô nha. Mình để bột nghỉ 10 phút cho bột thấm nước, nở đều. Sau đó bọc kín bột để khối bột không bị khô ha. Bây giờ mình tiếp tục đi làm nhân bánh. Cho 50g mè vào chảo. Rang lên cho đến khi mè thơm vàng là được nè. Để trộn nhân thì mình cho vào chén 50g mè vừa rang. Nếu các bạn thích có thể mình để một ít mè để chấm lên bề mặt bánh cho đẹp. Thêm 5 muỗng canh đường nâu. Mình dùng đường này nè. Đường nâu dạng khối này rất thơm và có vị ngọt vừa, làm nhân bánh rất là ngon. Các bạn có thể dùng đường thốt nốt hoặc là đường tán cũng được ha. Mình đã nghiền nhuyễn và mình trộn đều với một muỗng canh bột mì nữa. Vậy là xong phần nhân bánh rồi nè các bạn. Bột đã nghỉ được 10 phút. Bây giờ mình nắn thành thanh dài ha. Rồi chia thành những phần đều nhau. Sau đó vê tròn và cán dẹt. Tạo một cái lõm ở giữa như thế này. Rồi mình cho phần nhân bánh vào giữa. Cẩn thận túm lại. Rồi mình ấn dẹt bánh vừa phải. Vậy là xong một cái rồi nè. Mình tiếp tục làm tương tự cho đến hết nha. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim ngay bên dưới. Cuối cùng thì mình đi chiên bánh nữa là xong rồi. Đổ dầu vào và bật bếp. Đợi cho dầu nóng vừa thôi nha, là mình cho bánh vào chiên. Các bạn đừng cho bánh vào lúc dầu nóng quá, bánh sẽ dễ bị chín háp bên ngoài mà phần nhân bên trong chưa chín. Và tránh cái tình trạng nổ bánh nữa nha các bạn.
Cho bánh vào chiên nè. Mình chiên ở mức lửa vừa. Đợi bánh săn lại vừa cứng rồi mình trở bánh liên tục nha. Làm như thế này giúp bánh nở phồng đều, giòn hơn và không bị nổ ha. Chiên đến khi các bạn thấy nó vàng đều hai mặt như thế này là được rồi nha. Wow, nhìn bánh vàng rụm hấp dẫn quá. Vớt bánh ra để lên giấy thấm cho ráo dầu nè các bạn. Chiên đợt 2 các bạn cũng hạ lửa cho dầu giảm nóng rồi mình hãy cho bánh vào nha. Vậy là đã hoàn thành xong món bánh nếp nhân đường giòn thơm vô cùng hấp dẫn rồi nè các bạn. Đợi nguội rồi mình dùng thử nha. Bẻ bánh ra nè, phần bánh dẻo thơm của bột nếp, đặc biệt thơm mùi đường nâu và mè. Phần bánh nở to đều, phần nhân bánh bám đều ở bên trong luôn nha các bạn, rất là ngon luôn. Cùng vào bếp làm thử ngay nha, chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.